chào các bạn của Tiến Mô Tô nhé. Một bộ nồi của xe Vario 150 nha các bạn. Thì cái dòng Vario hay là Vision AB thì tất cả nguyên lý hoạt động và cấu tạo đều giống nhau cả nha các bạn ha. Thông số kỹ thuật thì có thay đổi một chút đỉnh, độ lớn độ nhỏ đó các bạn, độ rộng và độ dài nó khác nhau thôi nha các bạn ha. Ở đây là một chiếc Vario mình đã rã ra, và chiếc xe Vario này hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn đó là nó chạy nó bị rung giật và nó gần như là chạy không ngọt nha các bạn ha. Và nó kêu ở bộ nồi. Ở đây là một cái bộ nồi khô. Vậy bây giờ mình cùng mổ xẻ với Tiến Mô Tô nhé. Lý do gì mà cái xe này nó bị giật bị rung thì ở đây các bạn cũng nhìn thấy, với một chiếc xe lâu ngày đây không bảo dưỡng, và bây giờ mình rã ra thì các bạn thấy không ạ? Đấy là những cái mảng dơ này, các bạn thấy không ạ? Nó mài mòn ra như thế này đấy các bạn ha. Vậy thì những nguyên nhân mà nó tạo ra những cái tiếng kêu và rất là khó chịu, và hôm nay thì cái vị khách phải chấp nhận mang xe đi bảo dưỡng. Đây các bạn nhìn thấy, ở đây là những cái cao su trượt. Cao su trượt này nó bị ăn mòn qua một bên, các bạn nhìn thấy không ạ? Và ở đây là một cái mái nhôm các bạn nhìn thấy ở cả cái ba cái thanh này đây, nó mòn luôn các bạn ha. Nó mòn, nó làm cho ba cái rạch trượt này đây các bạn nhìn thấy ở cả cái rạch trượt, ở cái đầu rạch trượt đấy nó không còn ốm nữa, nó đập cho muốn bể luôn, nó mỏng dính này ha. Mình sẽ làm một cái so sánh nhỏ nhỏ. Ở đây là một cái rổ mái nhôm đường bi của Vision nó nhỏ hơn nha các bạn ha. Đây mình so sánh nha các bạn ha. Ở cái Vision nó cũng có ba cái chân này đây các bạn ha, nhưng của nó còn nguyên này các bạn ha, nó vuông này, nó như thế này đây. Và mình sẽ gắn ba cái rãnh trượt vào đây các bạn ha. Đây là cái cao su trượt của Vision. Thì khi mình gắn vào đây các bạn nhìn thấy nó ôm chặt này ha, nó vuông góc luôn này ha. Nó sẽ tạo ra một cái lực rơi ngang không có này, lên xuống là ok này ha các bạn ha. Đây là một cái mái nhôm đang ok của xe Vision ha, mình đem qua để mình so sánh cho các bạn dễ hình dung. Và đây là cái mái nhôm của xe này. Đây, cái kẹp trượt nó lớn hơn nha các bạn ha. Đây các bạn nhìn thấy nó kẹp lên đây là nó văng ra như thế này đấy các bạn, nó gần như là nó bị va đập như thế này đây các bạn ha. Nó va đập như thế này, va đập ngang dọc đủ thứ luôn, nó đâu có ôm ở đâu các bạn, nó mòn hết. Vậy thì khi mà cái xe của chúng ta nó kêu đó các bạn ha, là nó sẽ, cái lực va đập này nó làm cho cái sắt để ép đây nó sẽ không nằm yên nữa, mà nó sẽ tạo một cái tiếng lồng còng như thế này đấy các bạn. Và nó sẽ xoay đều ở trên này luôn, nó lắc ngang cửa qua cửa lại. Và đây, tác hại của nó đã xoay ra làm cho những cái viên bi này đấy các bạn ha, nó ép vào những cái viên bi này đấy các bạn ha, nó tạo ra cái đầu cửa nữa, nó mài cho cả những cái viên bi có cả cái đường hằn luôn các bạn ha. Hầu như chúng ta đi xe tay ga là có khả năng là gặp phải rất là nhiều. Và đây là những cái bá càng nha các bạn. Những cái bá càng này thì nó bị chai, các cái mặt tiếp xúc này nó bị chai hết rồi. Nhưng với cái mặt bố này thì nó vẫn đang còn dày các bạn ạ. Mình hư gì thì mình sẽ sửa đó, và mình cố gắng giữ lại những gì có thể nhiều nhất cho khách nha các bạn. Cái này nữa các bạn ha, nó cũng như thế này đây các bạn. Cái mặt chuông này nó gần như là láng bóng luôn. Bây giờ mình cùng gia công cái mặt này lại cho chiếc xe này luôn nha các bạn ha. Thì gia công cái này cũng đơn giản thôi các bạn ạ. Mình để zin này mình xài luôn, và mình sẽ tiến hành gia công cái mặt này. Rồi sau đó mình sẽ xử lý cái mặt bố này. Tất cả đều bằng thủ công hết nha các bạn ha.
cái cách làm rất là thủ công và rất là đơn giản. Rồi sau đó mình sẽ tiến hành đến cái phần bu ly. Bu ly này cũng vậy, các bạn nhìn thấy không ạ? Này, các bạn thấy không ạ? Nó bị mòn theo năm tháng, tất cả các chi tiết nó mòn ra mà nó như thế này đấy các bạn ha. Vì vậy một chiếc xe dù mới dù như thế nào đi chăng nữa thì các bạn cũng cần vệ sinh nha các bạn. Và mình cũng nói thêm để cho các bạn dễ hiểu. Hiện tại bây giờ đó mình thấy ở trên mạng rất là nhiều nhiều chỗ bán hàng đó các bạn, đặc biệt là bán những cái phụ tùng đó các bạn, phụ tùng để làm nồi này rất là nhiều. Và cái giá thành mà người ta đem ra đó, đem ra bán thì với giá rất là rẻ. Với cái giá mà của người ta đem ra bán một bộ nồi đó thì chỉ bằng để đủ mua một cái bộ bu ly này thôi các bạn ạ. Vì hôm nay mình cũng chia sẻ thật tình với các bạn luôn. Đây là một cái bộ chuông nha các bạn ha, bộ chuông và bá càng ha. Một cái chuông này này, nếu mà đồ chính hãng với một bộ bá càng chính hãng này thì có giá trên dưới gần 1 triệu đồng nha các bạn ha. Đó là đồ chính hãng của hãng Honda thật sự luôn nha các bạn ha. Bởi vì cái đồ chính hãng thì nó rất là mắc và chạy thì cái độ tuổi thọ nó rất là cao. Cộng thêm một cái mái nhôm này nữa ha, mái nhôm đựng bi này. Mái nhôm này có giá trên dưới, nếu đồ chính hãng phải trên dưới 350k. Và cái cánh quạt nhôm này nữa nó có giá trên 200k nha các bạn ha. Vậy chỉ là các bạn tổng cộng lại là khoảng bao nhiêu rồi? Nó rơi vào khoảng tầm 1,5 triệu rồi đúng không các bạn? Cái món này không đã tới 1,5 triệu rồi. Và cộng thêm một cái bộ bu ly này nữa, cả trong cả ngoài nữa, bộ bu ly này trên dưới 1 triệu nữa nha các bạn ha, là nó cộng vào là đã trên 2,5 triệu rồi các bạn ạ. Đó là mình lấy giá trung bình ha. Và cộng luôn một bộ bi này, bộ bi nồi này thì có giá ngoài 300k nha các bạn ha. Vậy là đã trên dưới là 2.800.000 rồi đó, các bạn nhìn thấy. Và cộng thêm một bộ kẹp trượt nữa, nó có giá khoảng tầm 65k nữa, là đã bao nhiêu rồi các bạn ha? Đã là 2.860k. Đó đơn giản vậy thôi là các bạn đã thấy chưa, gần 2,9 triệu rồi. Nếu là đồ chính hãng ha, đúng đồ hãng luôn nha các bạn ha. Và cộng thêm một sợi dây Cura nữa, sợi dây Cura đồ chính hãng tùy theo từng dòng ha các bạn ha, từ 300 đến 400 và thậm chí đến 500k nhé, đối với một sợi dây Cura ha. Vậy nếu mà sợi dây Cura này mình tính trung bình vậy có giá khoảng tầm 400k nữa. 400k là thành bao nhiêu hả các bạn? 2,8 triệu. 2,8 triệu với 400k nữa là nó rơi vào là 3,2 triệu rồi ha. Và một cái lò xo nữa, lò xo trụ của cái nồi nữa ha các bạn ha, trên dưới 100k nữa là rơi vào khoảng tầm tổng của nó rơi vào khoảng tầm 3,4 triệu. Các bạn hình dung đơn giản không? Đó, tất cả những gì nếu là đồ chính hãng thì nó rơi vào 3,4 triệu, 3,5 triệu rồi các bạn ha. Vậy làm sao các bạn đi mua một bộ nồi rẻ mà các bạn nghĩ là ngon được? Không có đâu nha các bạn ha, đó là sự thật. Mình phải nói thẳng với các bạn rằng nếu đồ tốt, ngon, bộ rẻ thì chắc chắn là không có đâu nha các bạn ha. Đồ tốt mà còn rẻ mà ngon là không có. Vậy nếu các bạn muốn thấy một bộ nồi đồ chính hãng thì không bao giờ có giá rẻ, mà giá rẻ thì không bao giờ là đồ chính hãng ha các bạn ha. Các bạn nên nhớ rằng một điều đó là sự thật. Đó là sự thật ha các bạn ha. Các bạn đi mua một món đồ nào cũng vậy thôi, các bạn đừng ham rẻ. Nếu mà các bạn mua phải một cái món đồ nào đó mới mà các bạn gọi là rẻ thì cái đồ đó chỉ có đồ, mình hay gọi là cái đồ mà ta hay gọi là đồ mà những người mà vi phạm, có thể là họ lấy trộm hoặc lấy cắp ở đó họ bán mới có giá rẻ thôi ha các bạn ha. Còn nếu mà một cái đồ chính hãng bán ra thị trường không có giá đó đâu nha các bạn ha. Vậy thì khi các bạn đi sửa xe, các bạn nên thay cho mình những cái đồ chính hãng. Đó là cái cách khôn ngoan nhất và tốt nhất nha các bạn ha. Vậy đồ chính hãng là như thế nào để mình biết được đồ chính hãng? Đồ chính hãng thì sẽ có là tất cả đều có tem mác Honda của nhà sản xuất ha. Và thêm một cái nữa
Thì bây giờ đồ giả có thể tràn lan, cái tem, cái bao bì ai cũng có thể làm ra được hết, và người ta có thể đóng gói được hết, nó na ná như nhau nhưng mà chất lượng về lâu về dài không giống nhau. Vậy thì làm sao để biết được đồ giả đồ thật? Đó là các bạn, chúng ta nên tìm một cái tiệm nào và các bạn cảm thấy là uy tín nhất và cảm thấy tin tưởng nhất. Người mua lầm chứ người bán là không bao giờ lầm. Đối với một người thợ, người ta đi lấy đồ cũng vậy, nếu người ta lấy đồ tốt, đồ hãng hay đồ lô, người ta đều biết hết, tại vì cái đó là cái nghề nghiệp của người ta và cái chỗ lấy hàng uy tín của người ta. Cho nên nếu như các bạn có cái chỗ mà tin cậy đó, là các bạn nên mang xe đến những cái nơi nào mà các bạn cảm giác là an toàn và tin cậy nhất, các bạn nên mang xe đến những nơi đó để các bạn sửa ha. Chứ các bạn đừng có nhìn những cái vẻ bề ngoài và những cái lời nói mà cảm thấy là ngọt ngào rồi là với quảng cáo rất là tốt, rồi các bạn sẽ bị dính bẫy ngay ha các bạn ha. Đối với mình làm cái gì cũng phải có tiền công, không có ai mà đi làm những cái việc mà không có công, không bao giờ ai mà tự đi hạ thấp mình để làm những cái việc cho nó mọi thứ cho nó rẻ lại, không có đâu nha các bạn ha. Nếu như có chăng nữa thì người ta sẽ đi làm từ thiện, chứ không có ai mà đi làm không cho ai bao giờ cả. Đó là một cái câu chân lý thực sự luôn nha các bạn ha. Và hôm nay mình cũng muốn chia sẻ với tất cả các bạn, đó là khi chiếc xe của chúng ta đang chạy mà gặp phải những cái hiện tượng chạy nó bắt đầu lên ga, một đoạn nó không bắt, phải chạy khoảng tầm 4-50 mét thì nó mới có chớn và nó bắt, thì đó là hiện tượng của bộ nồi côn nha các bạn ha. Đối với xe tay ga và đối với xe số cũng vậy luôn, nếu mình chạy khoảng tầm 4-50 mét rồi nó có chớn nó mới bắt, đó là hiện tượng của bộ nồi, hay còn gọi là bộ côn, tùy theo những nơi gọi ha các bạn ha. Vậy thì đối với cái bộ nồi xe tay ga là nồi khô này, thì cái công tác mà chúng ta muốn làm cho nó ok nhất đó là chúng ta phải vệ sinh thường xuyên nha các bạn ha, hay còn gọi là bảo dưỡng định kỳ đó. Cái bảo dưỡng định kỳ thì mình sẽ tìm ra được những cái chi tiết nó có thể hư hại để chúng ta sửa chữa. Đối với như chiếc xe hôm nay các bạn nhìn thấy đó, khách cứ nghĩ là zin rồi không bảo dưỡng mà nó mòn như thế này đấy các bạn, nó mòn cỡ này còn gì một chiếc xe nữa ha, nó mòn bánh luôn đó, nó mòn không còn một cái gì nữa. Còn đối với một cái miếng nhôm được bảo dưỡng thường xuyên thì nó như thế này đây, nó sạch, nó đẹp và nó còn dày như thế này đấy các bạn ha. Còn đối với một chiếc xe không được bảo dưỡng, cái này thì khách có thể là bận công việc, hay nữa là có thể là đi cố gắng, và ba nữa là người ta cứ nghĩ là rả ra thì mất zin, cho nên là để ra như thế này đây. Và nếu như trường hợp mà khách đi bảo dưỡng sớm, khi mình phát hiện ra những cái trường hợp mà nó mòn như thế này, đó là do những cái kẹp trượt này nó lâu ngày quá đó các bạn ha, nó bị rỗng, nó bị chai, nó đập rồi, nó đập luôn cả cái đế này luôn, nó mòn thì nó sẽ sinh ra hiện tượng miếng nhôm của chúng ta bị mòn. Nếu như chúng ta phát hiện sớm và bảo dưỡng định kỳ thì chúng ta có thể là thay thế cái bộ kẹp trượt, hay là chúng ta có thể là gia công và sửa chữa lại lúc ban đầu thì nó không dẫn đến những cái trường hợp mà hư hao như thế này nha các bạn ha. Vậy cái lời khuyên của mình đó là chúng ta đừng có tiếc một chút thời gian và một chút tiền bạc, và chúng ta hãy mang xe của chúng ta đi bảo dưỡng định kỳ. Đối với một chiếc xe ga hay một chiếc xe số cũng vậy nha các bạn ha. Còn đây là sợi dây Cura. Sợi dây Cura thì hôm nay mình cũng chia sẻ thật tình với các bạn luôn. Ở trên các cái sợi dây Cura thì hoạt động trong một thời gian thì nó sẽ sinh ra những cái hiện tượng nứt, hầu như một sợi dây nào cũng vậy đó các bạn ha, nứt. Và cái sợi dây này nó hoạt động là nó hoạt động vào chỗ nào? Nó hoạt động đó là nó hoạt động vào cái mặt này đấy các bạn ha. Đây, mặt bên này và mặt bên này, hai cái mặt này được kẹp vào bởi hai miếng nhôm và hai cái mặt poly này đấy các bạn. Đây là mặt poly đó, nó được kẹp như thế này đấy các bạn, và nó kẹp lên kẹp xuống đó. Khi tốc độ cao thì nó sẽ đi xuống như thế này, còn khi nó chạy chậm thì nó sẽ đi lên như cái này các bạn ha. Vậy thì hai cái mặt tiếp xúc này về lâu về dài thì nó hoạt động lâu thì nó sẽ mòn, nó mòn có nhiều cái nó sẽ ăn mòn vào sâu ở trong này. Khi mòn sâu vào nhiều quá thì nó sẽ sinh ra cái hiện tượng đó là dây Cura nó bị rung lại, nó nhỏ vào, nó tụt xuống ở dưới sâu này luôn các bạn ha. Nó rung lại thì nó sẽ đập vào đây các bạn này, nó sẽ đập vào cái mặt của cái lốc máy này đây. Thì khi chúng ta chạy ga nhỏ thì
cái dây cu loa nó sẽ đập vào đây các bạn, nó sẽ tạo ra cái tiếng kêu cạch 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 cạch. Còn khi chúng ta lên ga cao lên thì cái dây cu loa nó căng lên, nó không còn bị hiện tượng đó nữa. Còn khi chúng ta giảm ga lại thì dây cu loa nó dừng lại, nó sẽ đập vào đây các bạn ha. Đó là những cái mà các bạn cần đi bảo dưỡng để chúng ta phát hiện ra những cái gì hư để chúng ta thay thế hay là chúng ta sửa chữa. Còn nếu về lâu về dài nó đập vào đấy đứt một cái sợi dây cu loa này mình mua thì nó rất là dễ. Còn để lâu ngày nó đập xuống đây, nó ăn mòn rồi nó có thể tạo ra những cái hiện tượng nứt bể hay là nó sinh ra những cái hiện tượng khác thì chúng ta sẽ sửa chữa rất là tốn tiền và công nha các bạn ha. Cái lò xo này lâu ngày thì cái lực đàn hồi của nó không còn, nó ép cái bô ly này nó không chặt nữa, nó sẽ làm cho dây cu loa chúng ta nó bị trượt. Và chúng ta phải nên mua một cái lò xo trụ này nó dài hơn một chút và cái lực đàn hồi nó còn tốt hơn để chúng ta thay thế vào ha. Cái lò xo này nhỏ như thế này nhưng mà có vỏ đó nha các bạn ha. Đó là những cái cách mà chúng ta khi mà đi sửa chữa chúng ta nên thay thế. Thấy thì đơn giản nhưng mà thực ra nó rất là quan trọng đối với một chiếc xe. Và những cái hiện tượng nó kêu nữa nó có thể xảy ra ở những cái cục cao su này đấy các bạn. Đây, ở đây có 3 cục cao su. 3 cục cao su này đó là cao su giảm chấn nha các bạn. Khi mà cái càng đây các bạn ha, đây cái càng mà nó bung ra và nó co lại, nó sẽ gặp, nó bung ra và nó co lại thì nó sẽ được ôm vào ở cục cao su này. Đây nó mòn đấy các bạn nhìn thấy nó này, theo năm tháng mà nó mòn đây nó mòn là vì nó làm việc là vào ra ở trong cái rãnh này đấy các bạn ha. Càng nó sẽ chạy vào chạy ra để nó bám vào đây, đó nó chạy về đó các bạn, để cho nó êm, nó bung ra và đưa ra. Vậy thì trong quá trình mà hoạt động nó, những cái cục cao su này đó lâu ngày nó bị mòn, chúng ta cũng cần phải thay thế ha. Còn không là cái lực văng ra và có lại nó sẽ tạo ra cái tiếng kêu khó chịu lắm nha các bạn ha. Cảm ơn các bạn theo dõi video của mình. Nhớ đăng ký kênh của Tiến Mô Tô nha các bạn ha. Để những video sau mình sẽ làm những cái hữu ích đối với các bạn. Rồi xin chào các bạn, nhớ bấm like đăng ký kênh cho mình nha các bạn ha.